Làm gì nhỉ? Treo cho tao. Lấy kim của tao nữa. What? Chỗ này là chỗ tuyệt vời này. Ngon quá nhỉ. Yeah! Ê, thằng kia. Uh-oh! Cái ngon quá. Tôi cho một miếng. Có thế mà ông chạy. Lại cho miếng. Em xin. Thiếu cái gì ấy nhỉ? À, tương ớt. Thằng kia, tương ớt tao đâu? Đại ca, em quên ở nhà đại ca. Sao? Thế mà ông quên. Về lấy đi. Đại ca chụp thùng với em nhá. Ok. Tương ớt có, bia có, mà đeo có gì ạ? Đi kiếm cái gì cái kèn đi. Hợp lý đấy. Đi. Còn thế à? Ui, mày đi kiểu gì vậy? Mày lém cho mày cái lon bia rồi. Xin lỗi, em không để ý đường. Này tao thả ấy nhá. Sao đi tắm bây giờ? Biết. À, nó sẽ nào? Gì vậy? Uh-oh! Nó sẽ nào? Thích của em không? Biết. Cho luôn. Đại ca tao cũng đấy nhá. Tao vì tương ớt đại ca tiền. Cho tao miếng. Tuyệt vời hả? Ngon thế đi. Trong đây mà có điêu mà có cái anh là ăn tuyệt vời. Thấm lên luôn. Chán đi nhở. Ăn đây. What? Có đồ ăn bia đây rồi. Bia. Tương ớt này. Đi. Ui rồi. Chúng mày đi làm gì đấy? Chúng mày ăn cướp à? Bia. Không. Tôi có bia này. Tương ớt. Ngọt lắm. Được, bây giờ uống bia xong rồi tương ớt ăn cái gì nhỉ? Đỡ phải chờ bia. Vào đây. Vào kìa. Anh cho bia này. Quay. Ui dồi ôi, tương ớt. Vô! Yeah! Ăn đi. Ngon đấy nhỉ? Ngon này ăn tuyệt vời. Em vô đi rồi. Uh-oh! Bia này. Hứa các anh em nhá, hôm nay là bữa ngon nhất của tôi luôn. Uống đây, tôi đo cho ông đổ. Sao. Đây, để tôi ngủ tí. Say lắm rồi. Đây.
cẩn thận. Đại ca. Ra đang ngủ. Đại ca ơi. Đang ngủ đi ra kia. Lại đi. Kia đang ngủ. Sao? Lão quen. Sao lại chúng mày à? Chết tao. Chậm thôi. Mày dám ăn của tao à? Tao tưởng mày bắn nó chạy mất rồi cơ mà. Tao không biết. Còn 2 cái à? Tao tới đây. Mày có đi ra không? Em không có tiền à? Không có tao chết cha rồi. Nó không ơi. Nó hồn nhá. Mày cứ tưởng là ai mà nô rồi. Về đây, đi về.